Niềm mong ước, mong nước Việt Nam bình an dân đầm ấm để ngày mùa vơi đi sấm triền miên. Mong người già ăn ngủ được bình yên, mong các cháu con ở hiền hiếu thảo, mong càng ngày càng nhiều vị hảo tâm, mong các học trò bình an nhiều chữ, mong xã hội không nô đề cá cược, mong vợ chồng không xích mích miệt thị nhau, mong bệnh viện giảm bớt những ốm đau, mong cha mẹ về mau con mong nằm. Mong đỏ tươi sắc khăn quàng thắm để ngày mùa cha có nắm cơm thơm. Mong người nghèo có thêm những bát cơm. Mong chiếc áo mẹ tơm không bị rách. Mong nàng nghề vẫn nách ca nách cách. Mong học trò trang sắc phải nâng niu. Mong gian nhà trái bếp chẳng quạnh hiu. Mong đường về quê nhà rau nghìa rốn. Mong quy tụ mộ một chốn tám nơi. Mong các quý thầy cô được nghỉ ngơi hạnh phúc. Mong cờ hoa trong ngày quốc khánh rộn lời ca vang mãi tên người. Mong hừng hực tuổi trẻ U23 bước vững mạnh vào kỷ nguyên rực sáng để giữ vẹn trường ca hùng tráng. Tưởng nhớ công ơn các anh hùng, thương đồng đội những chiến sĩ trung kiên. Nhớ về mẹ mắt hiền rưng rưng lệ, mỗi chúng ta đời đời các thế hệ phải cùng nhau vững bước nguyện rèn, dâng về mẹ nhiều tấm bằng khen. Dịu dàng mát tựa hồ sen Đồng Tháp, nhiều điểm 10 là hoa dân Bác, rằng nước Việt Nam vẫn có những người tài, chung một lòng bảo vệ biển Đông mà giữ vững chủ quyền của dân tộc. Mong xã hội bằng cán cân công lý mà vơi đi bao nỗi mẹ cha đau. Mong giảm dầu sánh với trái câu để cuộc sống được muôn màu trên nhân thế. Anh em, cô bác, bạn bè, những bầu ở cả ba miền quê hương.